Dậy đi anh ơi. Dậy xong đi tìm đồ. Sao thế? Ngủ cả đêm rồi vẫn chưa dậy được à? Chắc ngon không nhỉ? Được đấy. Ở dưới nhé. Này. Cao quá. Nhiều chưa? Nhiều rồi đấy. Được chưa? Được chưa? Tôi lấy cái này ở đây, tôi lấy thêm nữa. Tôi lấy tí thôi gì? Lấy không anh? Đến cái mía đấy. Đang là cũng qua được cái luôn.
phát mất. Cô kiếm được cái dây buộc rồi không rơi hết. Kiếm cái dây buộc đấy. Thế mình rẽ đường đấy, một cái xe máy nó bỏ đấy thì mình lại đi đường thẳng. Thế nó đuổi đi theo sau mình chừng là xe hao. Đây em 12 ghế nhé. Đây 2 gốc chè. Đã xin rồi, con đã xin rồi. Dĩa bán nào em? Em bán em Đây mía. Thấy nhiều không? Thấy mình. Thấy nhiều. Dạ. Đào xong thấy đuôi đào à. Bán mía rồi, thằng nó cái gì cũng mà nào Phúc Yên à. bán theo quả đấy. Bán quả. Bán quả 500 Anh đồng đi à? số mỏ. Quả 1.000. 5 quả nhá. Alo. Ơi. Hả? Để 2 cốc mía nữa mày. To vào to, mày cái to ấy. Thì được. To. Bao nhiêu nhỉ? 12.
em ăn rồi. Lấy nhiều. Này phải làm hai thứ. Quả đó. Quả. Bao nhiêu một cân đấy? Quả 2.000. 5 quả đấy. Ai uống nhanh đi. Con cháo. Đồ ngon lắm. Lâu rồi. Ngon đấy. Ngon vậy. Ai ăn gì đấy? Không xiên. Ăn không xiên. Ai. Tròn hết. Con thằng về thôi nhỉ. Đây gói miếng gói thịt tôm miếng sáng rồi. Sữa không xiên. Có mi ở bên riêng đấu thì chờ ăn mà bỏ Alo lục giá tiền. Chị Hương xin nào. Kiệt xin. Đi cua. Gia xin. Được.
ơi đi. Chạy đi một ít thôi. Ôi rồi. Chạy đi. Để ăn cái tôm đi, bố làm chín rồi. Ăn tôm đi. Nhặt đi. Ngon chưa? Còn 2 gói nữa. Ngon. Nhiều thế nhỉ. Chạy đi. Ăn thử nhé. Còn gì? Nước. Cái mặt nhắm hết rồi. Không mở tí nào. Nha này, đế này.